và lời Control 8 Pro Control 8. Anh em coi nó là một đôi loa Buxell cũng được. Cái giải bass của nó đánh nhiều đôi loa bass 25 còn không thể bằng được với cái dòng loa này. Bass đánh đậm, sâu. Còn lời và chép thì khó nghĩ luôn với dòng JBL. Giá 5 triệu, giá rẻ bằng đôi loa JBL Control 8 anh ạ, Control 5 anh em nhá. Loa trùng series luôn. Trùng đôi, trùng series luôn. Bán giá bằng Control 5 cho anh em chơi. Bãi zin đét luôn. Màng giấy đẹp, long lanh. Gân là gân vải phủ phủ như kiểu phủ nhựa bên ngoài, rất mềm như lụa,